This song is about love, about the music is Japanese and it's translated to Vietnamese. It's about love of a person, a woman and a man who love and be loved, like this the drama today theme. もともは日本の歌なんですけども、それが別の日本語に翻訳された、ものを今から歌うそうです。で、歌のテーマとしては愛だそうです。愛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 
Người yêu dấu có yêu em không chàng hỡi, đừng giấu kín coi lòng đã yêu em rồi. Trời sẽ nói khi em đừng mang chàng tới, khi cô đơn em gọi tên anh. Điều về cô đơn em luôn mãi nhắc tên người, tình này em trao cho anh đắm đuối tuyệt vời. Hẹn cùng em cùng lòng tình trong sáng, người nhớ chăng cho lòng em. Người yêu dấu có yêu em không chàng hỡi, đừng giấu kín coi lòng đã yêu em rồi. Đời sẽ ấm khi đêm đông ngày lạnh giá, khi cô đơn em gọi tên anh.